Anh ba là người đàn ông râu ria xồm xoàm, giàu có, tai tiếng và mê gái. Ba bị túng cổ vì có liên quan đến vụ xếp hình với một cô đào nổi tiếng. Thế là anh ba chỉ còn có 3 giờ để minh oan cho cái gọi là tội lỗi do mình gây ra. Mụ luật sư này đến tìm ba để bào chữa cho anh ta. Camera bằng cơm đang theo dõi mụ khi mụ tóc bạc bước vào phòng. Hai người này là đồng chí nhưng mà có vẻ bọn chúng cũng không tin tưởng gì nhau cho lắm. Mụ tóc bạc nhìn vô cái tivi thì thấy em Đào mới chết lên mục tin tức nóng nhất trong ngày. Mẹ tóc bạc lập tức tính giờ, mỗi lời tư vấn vàng ngọc thốt ra đều được tính bằng tiền. Vì ba nhiều tiền nên anh cân được hết, anh cứ tha thẩn nhớ về vị ngọt đôi môi của nạn nhân. Đó là một ngày tuyết rơi mùa hè, câu chuyện chán cơm mần phở của anh bị ai đó phát hiện ra và rêu rao trên mạng xã hội. Bọn giấu mặt đòi tống anh một tá tiền. Ba đây sơi gái đã lâu méo có ai dám ý kiến. Dù tiền đối với anh đây chỉ là lá mít, có thể dùng thay giấy vệ sinh hàng ngày nhưng ba quyết không tỏi ra cho kẻ gian một xu nào. Rất nhanh sau đó, tin nhắn tống tiền cũng mò đến. Hẹn anh ba đến một căn phòng tại khách sạn Kinh Thành tại số 11 Lê Lợi, thành phố ấy. Nghi ngờ thoáng qua, biết đâu có kẻ lừa mình nhưng ba vẫn quyết định hy sinh thân mình để tìm ra sự thật. Ba mò đến nơi chưa kịp làm gì đã bị oánh cho bay màu nằm một đống. Ngu vãi, đã nghi mà còn ngờ, đã đi mà còn không thủ nên cuối cùng, cái đầu nó mới mưng một cục mủ. Như con gà mơ, ba tỉnh dậy trong tiếng còi hụ của công an và tiếng xì xào của các bà cô hàng xóm. Ông chủ đầu mưng mủ suýt xoa đứng dậy thì nhận ra có một cái tượng nhỏ trên sàn, xa xa là em trà xanh nóng này đang nằm chờ trong phòng tắm. Tiền bao quanh, tình bao la, nhưng em chẳng thể còn la, vì đã ra đi rất là xa. Cảnh sát phá cửa xông vào túm gọn anh ba trong nháy mắt, mặc cho anh đang gào khóc thảm thiết bên xác của cô nàng Tiểu Tam. Mẹ luật sư ngắt đi dòng suy tư của anh ba, mẹ cho rằng vì khách sạn có khóa bảo vệ chặt chẽ, không ai có thể xâm nhập nên chuyến này anh ba chết chắc. Đây là một bằng chứng buộc tội quan trọng. Cảnh sát cũng cho rằng vì ba lăng nhăng với trà xanh, mà trà lúc này không còn xanh nữa. Ta muốn tố cáo tội chán cơm mần phở của ba cho bà vợ. Để che giấu hành vi phạm lỗi của mình, ba đã xử đẹp cô bồ nhí. Ai đang làm điều này, anh ba không biết nhưng anh đau khổ khi bị đe dọa tước đi quyền tự do lại còn bị mất quyền nuôi con gái. Bà luật sư bào chữa cho ba lại méo tin rằng ba vô tội vì nhìn anh ba gian lắm. Bà yêu cầu ba kể rõ đầu đuôi câu chuyện của mình. Kể thì kể. 3 tháng trước, anh ba du hí đến Pháp để tham dự một cuộc họp kinh doanh trên giường với cô người yêu bé nhỏ. Anh gọi điện cho vợ trong khi trà xanh quấn lấy chân anh. Sau cuộc điện thoại, ba và cô người yêu nổi tiếng lái xe ra ngoài tìm nơi xếp gạch. Ba đánh lái xe đi ngược vào một con đường tắt rồi suýt tông phải một bà nai đang thong dong qua đường. Bà nai có vẻ không sao, chơ cái ông lái xe bên cạnh mới có chuyện. Đen đủi thay một vụ tai nạn xe cộ không mong muốn đã xảy ra. Cô người tình ngăn không cho anh ba gọi điện báo cảnh sát. Nhà to và nhà tù anh chọn ai? Khi đang phân vân và cố gắng đến xem xét tình trạng của tay tài xế xấu số thì một chiếc xe khác đến. Bố anh ba lao ra khỏi xe, tìm cách ngụy trang rằng anh tài kia chỉ đang mệt mỏi quá mà ngủ thiếp đi. Bà chị gian trà nói với người khách qua đường rằng, trong lúc anh kia đang ngủ, bà chỉ đang trò chuyện về tình hình trên mặt trăng với tài hàng xóm chút thôi. Điện thoại của người đàn ông kia reo lên, chị gái gian trá giả vờ như đó chính là điện thoại của mình. Chị nghe điện thoại nhưng lại âm thầm tắt luôn chiếc loa kẹo kéo. Sau khi làm mọi cách để qua mặt người đi đường nhiều chuyện tốt bụng kia, cặp đôi vụng trộm tìm cách phi tang tội ác của mình. Lái xe đi thật xa tìm nơi giấu cơ thể của người đàn ông, anh ba bắt đầu ân hận vì đã ham hố theo tiếng gọi của chim non để thành ra nông nỗi này. Cuối cùng anh quyết định đánh chìm xe xuống nước trước ánh mắt đầy vẻ ái ngại của bà nai hồi sang mà anh suýt tông phải. Và một bí mật dần được hé lộ, người đàn ông kia có liên quan đến em trà xanh. Có điều gì đó mờ ám và khá trùng hợp ở đây. Liệu rằng có một âm mưu gì đằng sau cái sự việc tưởng như là tình con bà cờ này? Anh ba bắt đầu nói những lời xàm xí nhằm đổ mọi sự chú ý về phía cô người yêu bí mật đã chết. Anh ba nói rằng chính trà xanh đã xúi giục anh xử lý cơ thể của người đàn ông xấu số còn cô ta thì ngồi đợi trên xe anh. Trong lúc đợi chờ là hạnh phúc, ông già ông lão đến ngỏ ý muốn giúp đỡ người đẹp lỡ đường lại hư xe này. Đưa em về nhà, mây trôi chiều tà, thật lòng không muốn có bà vợ già ở trong nhà. Ông lão giới thiệu em gái lỡ đường với vợ mình. Bà vợ nhận thấy trên tay cô gái có vết máu kỳ lạ, thật đáng ngờ. Gái muốn tắm nhờ. Sau khi tắm rửa xong, cô gái bước ra và xem qua những cuốn sách, tranh ảnh và tác phẩm nghệ thuật của người đàn ông già mới quen. Cô biết rằng vợ ông tham gia một nhóm kịch. Trong khi ông già đi sửa xe cho cô gái, bà vợ đem ảnh thằng con trai ra khoe để mong tìm được vợ cho nó. Wow, thật tình cờ, con trai ông bà lão này lại chính là anh chàng xấu số mà cô vừa cho đăng xuất khỏi thế giới. Sửa xong xe, ông lão đưa chìa khóa cho cô gái mời cô qua đêm cùng ông bà. Mà xui quỷ khiến thế nào bà mẹ lại muốn gọi cho anh con trai mà điện thoại lại đang nằm trong túi cô gái.
nhanh tay vứt chiếc điện thoại sang một bên. Bà mẹ tưởng con trai quên điện thoại ở nhà, còn con bé trà xanh chạy ra khỏi nhà ông bà lão như bị ma đuổi. Ông già ham vui lại ga lăng xăng theo chân cô gái để mở cửa xe. Thấy con bé không biết sử dụng chính chiếc xe của mình, ông bắt đầu nghi ngờ. Về phần con bé họ Trà, cô bàn với anh ba cùng nhau thủ tiêu chiếc xe ô tô là bằng chứng cho việc phạm tội của họ. Xong việc anh ba quay lại thị trấn và báo mất xe rồi lên đường trở về nhà. Hôm sau anh ba vẫn đi làm bình thường. Sau khi tan sở, về nhà thì tin tức về vụ mất tích của một chàng trai đã xôn xao trên khắp mạng xã hội và đài báo. Sự biến mất của Daniel giờ đã trở thành chủ đề nóng trên bản tin. Mọi người đang đi tìm anh ta. Vụ án đã có vài manh mối nhưng rốt cục vẫn đi vào ngõ cụt. Các bằng chứng mờ nhạt, như có như không nhưng đều ám chỉ rằng chắc chắn anh ba có vấn đề. Họ có bằng chứng rằng anh không hề bị mất xe như anh khai báo, vì thực tế anh có vé giữ xe và chiếc xe được khai báo mất ngay tại nơi anh giữ. Anh ba hồi tưởng về câu chuyện trong quá khứ. Màn hình quay về hình ảnh từ camera của một bốt điện thoại ở cảng biển cho thấy nạn nhân đã ở trong đó. Nội dung cuộc gọi được truy xuất cho thấy anh ta và cô trà xanh đang thảo luận về việc cùng nhau bỏ trốn qua đường cảng biển. Có bằng chứng về việc anh ta trông tiền công quỹ và định bỏ trốn cùng người yêu. Anh ba biết việc đó và bắt đầu tra hỏi cô nàng. Thì biết được nàng đã cao tay đột nhập vào tài khoản của nạn nhân để lấy hết khoản tiền mà anh ta thó được từ công ty mình. Anh ta đòi chia mà cô không chịu. Cô nàng đe dọa nếu anh tiết lộ sẽ tung những tấm ảnh tố cáo anh ta không đi công tác mà cũng không ở Pháp cho cảnh sát. Những ngày tiếp theo, anh ba được trao giải doanh nhân của năm và điều đó đã thu hút rất nhiều sự chú ý của giới truyền thông. Ông lão là ba của nạn nhân mò đến tìm anh ba, ông nghi ngờ anh chính là hung thủ ra tay với con ổng. Bằng chứng là chiếc bật lửa anh ba đang sử dụng chính là chiếc bật lửa mà ông đã thấy trong xe của Trà Xanh khi ông sửa xe, và ông đoán chắc Trà Xanh không thể động thủ một mình mà phải có đồng phạm. Nhưng lúc này báo chí lại đưa tin rằng con ông là một tên trộm xấu xa. Hai vợ chồng ông lão suy sụp rất nhiều nhưng họ quyết không buông súng đầu hàng. Ông lão lại tìm đến cầu xin anh Basie Ho lão biết thi thể của con lão ở đây để có thể tổ chức một tang lễ tử tế cho cậu bé, nhưng lão đã bị bảo vệ lôi ra khỏi tòa nhà của anh ba. Trước lời cầu xin của ông lão, anh ba chỉ im lặng. Sau thời điểm đó, ông lão cảm thấy như mình đã đi vào ngõ cụt nên chỉ quay lại và tập trung chăm sóc vợ mình. Trở lại hiện tại, luật sư và cảnh sát tranh luận kịch liệt các giả thuyết về cái chết của cô Trà Xanh và sự mất tích của cậu trai trẻ có liên quan đến nhau hay không. Liệu rằng anh trai ôm tiền bỏ trốn hay đã chết như linh cảm của hai ông bà lão? Dù là gì đi nữa thì anh ba là nghi phạm chính của vụ án này. Lúc này một chìa khóa được tiết lộ, chính người đàn ông mà cặp đôi tình cờ gặp gỡ giữa đường đã nghi ngờ hành vi bí ẩn của anh ba và Trà Xanh. Anh ta muốn thừa cơ hội tống cặp đôi một số tiền, hẹn hai anh chị đến khách sạn lúc 7 giờ 15 phút tại khách sạn Kinh Thành tại số 11 Lê Lợi. Anh ấy cũng bảo cô ấy để điện thoại vào thùng rác và bắt tàu đến khách sạn rồi lừa cô gái vào phòng và làm hại cô ta. Nhưng giải thuyết này vô lý ở chỗ vì sao kẻ tống tiền lại vứt lại tiền tại hiện trường vụ án. Cuối cùng, mọi người nhìn vụ án theo một góc độ khác, chính ông lão Thomas và vợ đã đứng sau tất cả những chuyện này để trả thù cho người con trai bị hại của mình. Vụ án cứ mê mê mang mang rơi vào bế tắc vì các giả thuyết đều chứa đựng tình tiết vô lý. Cuối cùng, nữ luật sư đã lừa được anh ba khai ra rằng anh chính là người thủ ác. Cô bé còn thật sự chưa chết khi anh ta đẩy xe vào đầm lầy. Anh ấy nghe thấy tiếng đập mạnh vào cốp xe nhưng anh vẫn quyết tâm đẩy xe xuống nước. Đồ cặn bã! Bà luật sư la lên khi nghe lời khai từ anh ba. Chính Trà Xanh là người đã khuyên ngăn anh ba ngừng tay lại nhưng tay lỡ nhúng chàm, sẵn máu ác trong người anh ba chơi tới bến luôn. Rồi thì anh ta lo lắng sợ Trà Xanh sẽ khai ra tội lỗi của anh với cảnh sát. Anh ta đã cho cô ấy đang xuất khỏi quả đất trong một mớ tiền. Anh ba cố gắng trốn thoát qua cửa sổ nhưng không thể. Cuối cùng tạo chứng cứ giả và ngụy tạo hiện trường mơ hồ như thể có người gài bẫy anh ta. Cấp dưới của anh ba gọi cho anh ta nói rằng đã mua chuộc được nhân chứng của vụ án, chính là người đàn ông bắt gặp cặp đôi giữa đường. Nhưng ba nói rằng, muộn rồi, anh ta đã khai nhận hết với luật sư của mình. Mà luật sư thì méo muốn bào chữa cho kẻ máu lạnh như anh ba. Khi cuộc điện thoại còn chưa kết thúc, họ nghe thấy một tiếng động chói tai và chiếc bút trong túi của ba dường như có vấn đề. Thì ra là bút ghi âm. Anh ta đã bị luật sư chơi. Toàn bộ cuộc trò chuyện của họ đã bị ghi lại. Luật sư đến gặp ông lão đưa cho anh ấy tấm bản đồ đã được đánh dấu nơi chiếc xe bị đánh chìm. Thì ra nữ luật sư chính là do mẹ của cậu bé mất tích giả dạng. Bà là thành viên của một nhóm kịch. Ông lão nhấc điện thoại lên gọi cảnh sát. Nữ luật sư thật lúc này mới đến trước cửa nhà anh ba. Thật là một câu chuyện điên rồ. Hà cảm ơn các bạn đã xem kênh. Thân chào và hẹn gặp lại mọi người trong những tóm tắt phim sau.